Chúc mừng sinh nhật lần thứ 30 của báo Hoa Học Trò, một tờ báo đã gắn liền với thời cấp sách đến trường của Vi. Chúc cho quý báo sẽ ngày càng phát triển và sẽ mãi là một người bạn thân thiết với thế hệ trẻ Việt Nam. Love you!